Hello guys, today I'm gonna teach you about 10 words of the bird. Nhớ không? Lúc nào cũng là khi này cho cậu lo lù, tôi hay cho tụi nó, hay cho nông vậy. Vấn đề cho bé mù trâu lo tụi nó. Squawky, ok, nhận ok nè. Squawky là cái này cứ chết thao tôi lo lù thì noisy. Squawky nha sẽ cho đến nông qua vậy. Squawky yang di autonom tụi nó autonom tụi nó đó là qua hàng của tụi nó vậy. Squawky cái là gì the bird squawky, the bird is squawky right now. So the bird is noisy, the bird is singing. Up here yeah. Okay, bewing. Okay, bewing yeah, có chỉ make sure có lúc hành dấu sự tự nhiên thế vậy. Bây giờ có là tự nhiên chỉ là từ win này chỉ giờ cho sập sình từ v tới từ w á. Bewinged. Okay, bewinged gì cho đi được không? Bewinged thua ti à, nên thua ti chỉ yao bé the fly có chỉ còn nói thua ti à, bewinged thua ti. Okay, be told thua tư à. Cái sản cái nghe thì thua tư to tell nó thì tôi thì có tư à. Thì chỉ mỗi ai này mỗi ed đã cả thì thua tư à, tôi muốn đi nữa thế à. Tôi muốn cái hai thì the picker is retail. Cái là hai này. Right now the picker is tell. The picker is tell. The picker is tell. Này nó thì chỉ nó tuân cái gì ta toàn thua tư là nó. Okay, là top bài. Be bigged. Mình nói mà nó be bigged. Và lalu dia big. Lalu dia big, nó thì sẽ tôi dia từ cộng dâu. Be bigged. Sẽ tôi thì ta chuẩn dâu vậy. Này tụi nó là chuẩn dâu. Be bigged. Cái thì the bird is bigged. The bird is bigged. Nè, the bird is bigged. Tụi nó thuộc hành dâu là. Okay, tiếp tới. Be feathered. Okay, be feathered nghe chưa? Feather này sao là flow à? The bird is feathered. Thì sao là tụi nông ta tòn cha flow à? Thì đây mấy thứ nông nhiều trang giả flow tới trong câu hàng à? Thứ nông thì nó chỉ tụi flow à? Nè một chỉ dictionary sẽ ra tụi nó cũng đều cả. Okay, aloft nó chỉ do sẽ tàu thì tụi nó ở giá sĩ tụi phụ sống tụi có bỏ ít tụi đá rồi ít tụi nó đã chỉ ở này giá sĩ tụi sống tụi hắn nói thì lợi sĩ vậy aloft này. The bird is flying aloft này, it's actually very high. It should aloft. Giờ sẽ share từ đó giống còn nó aloft. Lay à, lalu dia lay ở sẽ tôi dia đa này cái sự chỉ tao nông cái lay này chỉ tôi dia này quốc tế à, cái tự nhiên này the bird is laying her egg. Jadi her dah kaya ruputnya tu po ya, dia tu lau jumpa kayak. The bird lay the eggs. Okay.
Ah, H, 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 yeah, H, H. Lalu di H nó chỉ sẽ được phôi đau ya, có ta phôi nông phôi cây ta thì chỉ sẽ đau cái đó thì cái điều đó là nó chỉ có là thì the baby bird just H, the baby bird just H, the baby bird just H. Okay, yes, flappy. Okay, flappy. Come on, flappy. Those bird is flappy. Those bird is flappy. Flappy 那就猜到点做的呀，做的呀呀。The bird is flappy. Cái nông做的呀là. Từ hobby nên từ flappy mình cũng similar chấp lời à. Hobby. Chỉ sao vậy? Yeah, flappy. Flappy sẽ có thể thua tì à. Flappy thua tì à. Còn mình thua tì á, mình thua tì à nên cái flappy. Có từ hobby. Hobby nó thì sẽ có thể nên ga à. Nên ga nhất rồi à. Mình muốn nói để thì khâu là thì nên ga sẽ thì hiện sẽ nó là một cái hobby. Okay, hobby. Okay, that's all for today, and I hope you improve your English very fast after you watch this video, and I hope this video will benefit for you. Thank you very much to watching, and don't forget to, if you love this video, please subscribe my YouTube channel, and don't forget to click on the bell để thầu của cho video chia những cái video bỏ giờ. Thank you very much.